de reconnaître des noyaux de type papillaire, comme ici. Tout le monde est d'accord pour dire que ce sont des noyaux papillaires? Các bạn có đồng ý tất cả cái đặc điểm này là tự nhiên của thủy đúng không? Và chúng ta phải nhớ một cái chìa khóa đấy là phải nhận ra được là tự nhiên thủy đúng. C'est froid. Alors, on va regarder ce qui se dit dans la littérature. Voilà. Donc, qu'est-ce qui se dit dans les articles, dans la littérature? On va regarder. Chúng ta biết là theo cái sách cái bản nghiên cứu của nhà sách thì người ta sẽ một số cái nghiên cứu đưa ra thì có những cái thông tin sau. Alors, le premier, on va prendre 3 articles. Le premier article, on voit qu'il y a 4 Japonais, 4 Américains. Ils sont entièrement d'accord dans 10% des cas. Một số các cái một cái tờ báo thì đưa ra bởi 4 cái nhà giáo hội nhập về và Mỹ này thì đưa ra cái tranh luận đấy thì có 10% đó thì là đồng ý hoàn toàn. Deuxième article. Là encore, c'était des experts, hein, que des gens qui font beaucoup de pathologies thyroïdiennes. Sur une grosse série, 87 cas, ils étaient totalement d'accord dans à peu près 40% des cas. Đấy, và gồm có 37 ca lặp lại ra ấy, của 10 các chuyên gia hàng đầu thế giới và chỉ có đồng ý hoàn toàn với nhau là 39%, 4% đồng ý. Có nghĩa là hôm nay là đúng mai là sai, chỉ được có 4% thôi. Et ensuite, ils avaient un agrément qu'ils considéraient comme correct, c'est-à-dire que 7 sur 10 portaient le même diagnostic dans 80% des cas. Và mọi người đồng ý với nhau là đọc đúng được 7 trên 10 ca, chiếm khoảng 5%. Et ils étaient très contents parce que à chaque fois qu'il y avait des métastases, ils étaient tous d'accord pour dire carcinome. Và mọi người cũng đồng ý là có di căn là ung thư, thế thì 100% là đồng ý. Thế còn thì để mà chẩn đoán đúng và chính xác thì chỉ có 80%. Các bạn ha. Mais on va regarder ce qui était écrit dans l'article en détail. En fait, c'était assez amusant. Un relecteur, le numéro 1, ne voyait 100% des cas que des carcinomes papillaires d'architecture vésiculaire. Ça, c'était, comment elle s'appelle, Livolzi, parce qu'elle est là. Madame Livolzi. Elle faisait tout le temps le diagnostic de carcinome papillaire dès qu'un noyau était un petit peu bizarre. Và đây là cái bảng chi tiết của kết quả của từng chuyên gia một. Thì bà anh đưa ra đây, bà đồng ý theo cái bảng kết quả và các. Après, il y en avait un autre, il y en avait d'autres qui voyaient autres, c'était les tumeurs de potentiel incertain. Et donc c'est très amusant parce qu'on peut voir que certains ne font jamais ou presque jamais le diagnostic de tumeur de potentiel incertain et d'autres très souvent. Đấy. Còn một số chuyên gia, còn các chuyên gia khác như có số người này thì đưa ra một cái loại bệnh mà rất là vào cái loại nhóm khác hoàn toàn và cái chiếm cái 26% số ca, 25% số ca, 26% số ca. Thế thì chứng tỏ rằng là có sự phân hóa rất là cao của cái chẩn đoán giữa 10 chuyên gia, trên 10 chuyên gia hàng đầu ấy mà còn phân hóa một cách khủng khiếp nữa ra. Et dans leur conclusion, ils mettaient le diagnostic de carcinome papillaire d'architecture vésiculaire est variable, même parmi les experts, mais la plupart des relecteurs, des experts, sont capables de diagnostiquer les papillaires d'architecture vésiculaire capables de donner des métastases, 100%. Vous avez tous reconnu. Vậy thì kết luận của tất cả các cái nhóm lặp lại ra ấy thì cho rằng đây đưa ra một cái gọi là phức
cùng của cái cuộc hội ý hội thảo ấy là chẩn đoán về carcinoma thể nhú biến thể na đấy là rất là phân hóa. Đấy, tùy từng cái trình độ của từng chuyên gia, tùy từng trung tâm, nhưng mà tất cả đều thống nhất rằng cái chẩn đoán này nếu đưa ra một cách xác định là nếu có di căn thì chắc chắn là được nói gì đó, di căn thì nói gì, còn nếu không di căn ấy thì chẩn đoán bị phân hóa. Chờ di căn. Chuyên gia mà nói thế giới đấy thì không phải chúng ta. Alors ça c'est dans la conclusion, mais quand on va voir dans le corps de l'article, c'est vrai que les lecteurs ne savaient pas à la lecture que les patients étaient métastatiques, mais presque toutes les tumeurs, 19 sur 21, presque toutes les tumeurs métastatiques étaient invasives. Ça veut dire qu'une tumeur invasive, même nous, on est capable de dire que c'est du cancer. Voilà. Và hầu hết thì những cái ca này thì đã có sự xâm nhập, và cái di căn thì tuy nhiên là trung bình 921 ca. Thế thì thực ra sau đấy là cảm thấy là gì là có 921 ca là có các cái tiêu chuẩn rõ ràng để chẩn đoán. Kể cả các bạn phải nói tôi chúng ta có thể chẩn đoán được nếu như có xâm nhập về di căn rõ ràng. Chứ nếu như không có là cực kỳ không có. Voilà. Alors, troisième article. Là, le troisième article est particulier parce qu'ils ont évalué la reproductibilité intra-observateur. Maximum 100%. Il y en a un qui était toujours d'accord avec lui à deux lectures différentes. C'est normal parce qu'il faisait toujours le diagnostic de carcinome. Voilà. C'était Madame Livolzi. Cái nghiên cứu thứ ba này đấy, cái đạo thứ ba này người ta so sánh giữa trực tiếp giữa các cái thử bệnh với nhau thì kết quả sẽ phân hóa là có thể đạt từ 17 đến 100%. Thế thì tất cả các cái và một số cái trường hợp thì đã đạt được 100%. Đây là người ta so sánh trực tiếp giữa các cái nhà như là các cái thử bệnh. Mais celui qui était le moins reproductible était à 17%. C'est même moins bien que le hasard. Đấy, có những trường hợp thì chỉ đạt được 17%. Et sur les 15 lésions évaluées, ils étaient tous d'accord dans deux cas. Sur les... Các lésion là đều cạnh. Có nghĩa là trong cái 15 cái trường hợp thì chỉ có đồng ý hoàn toàn chỉ có 2 ca thôi. Et donc on va voir les deux cas sur lesquels ils étaient complètement d'accord. Có nghĩa là đã có sự phân hóa, rất phân hóa, chỉ có 2 ca là hoàn toàn là đồng ý với nhau thôi, chứ còn không có. Premier cas. Un contexte de thyroïdite lymphocytaire. Như chúng ta thấy là ví dụ như thế này ạ, thì trên một cái nền viêm, hai cái tí đây, rất là rõ. À l'extérieur et à l'intérieur de la tumeur. Đây có hai vùng, vùng trong và vùng ngoài luôn này. Et les noyaux à l'intérieur étaient comme ça. Nên là phía trong này thì giống như này, là số to này. Qu'est-ce que vous en pensez? Thế các bạn nghĩ cái này là cái gì? Qui dit c'est de la thyroïdite avec des dystrophies, des signes de souffrance de noyaux, et qui dit noyau de carcinome papillaire. Thế vậy thì có hai nhóm, bạn nào nghĩ đến đây là một cái viêm tuyến giáp, viêm mô mãn tính mà nó gây ra một cái khách sạn gây ra một cái gọi là dystrophic, cái nhân thay đổi nhân. Cái thứ hai là ai nghĩ là đây là thay đổi thân sức của nhân thể nhú. Ai nghĩ gì? Qui dit thyroïdite. Ai nghĩ là viêm? Cái tay. Em chỉ đọc. Bah voilà, vous êtes comme les experts. Vous pouvez voilà. Vous êtes d'accord avec eux.
Donc en fait, ils sont tous d'accord sur une lésion qui est quand même assez facile. D'accord? Đấy, bà cái ngoài là đồng ý với lại các bạn chuyên gia nào. Deuxième lésion où ils étaient tous d'accord. Đấy, Alors, je suis désolée, la photo n'est pas de très bonne qualité parce que c'est une capture d'écran. các bạn nào Je m'excuse. Donc vous avez une tumeur avec une capsule et là vous avez la tumeur au faible grandissement, au fort grandissement et ici vous avez la même chose ici et ici. ở đây có một cái u và cái nhỏ thì hơi khó nhìn một chút, thì đây là cái u đây và có một cái mỏ đây và bên này cũng có một cái phần cơ u đó, nên hai cái này là nhạo một đấy. Qui pense que c'est que les noms que c'est invasif? Thế bạn nào nghĩ là đây là xâm nhập? Không nhìn thấy. Alors qui pense que ça n'est pas invasif? Ai nghĩ là không xâm nhập? Giơ tay. Ah. On va faire un topo tout à l'heure sur les invasions. C'est invasif. Là, vous avez un nodule tumoral satellite. Đó, đây là đây là anh nói rằng là đây là một cái nhân vệ tinh nhân ra ngoài đấy, xâm nhập ra ngoài. On va expliquer ça tout à l'heure. Nodule tumoral satellite, parce que ici vous avez un nodule identique à ce qu'il y a à l'intérieur. Donc c'est un équivalent d'effraction capsulaire. Đấy là bạn đây là chúng ta bây giờ cái là trong và cái này nó đi ra ngoài. Voilà. Donc eux étaient tous d'accord pour dire carcinome hein, sur cette lésion à cause de l'invasion. Đấy, tất cả mọi chuyên gia thì đều cho rằng là cái này là đồng ý ung thư và có xâm nhập. Leur conclusion, c'était cette considérable variation inter-observateur et intra-observateur dans le diagnostic de carcinome papillaire d'architecture vésiculaire semble résulter du manque d'agrément sur les critères minimaux requis pour faire un diagnostic de carcinome papillaire d'architecture vésiculaire, même parmi les experts. Alors faire un article pour conclure ça. Vậy thì bây giờ người ta sáng nhẽ một chút rồi thì bây giờ cái kết luận đấy thì chúng ta thấy rằng là sau khi mà người ta có cái thành viên của cái đít ra đời thì người ta đã làm các cái thí nghiệm và người ta đã đặt lại làm ở giữa các cái chuyên gia. Giữa thứ nhất là có hai khái niệm là anh test observer, có nghĩa là giữa các cái ông A với với nhau và giữa một người. Tôi đọc lúc này tôi đọc lúc khác, đó là anh ta observator có nghĩa là một người đó là hai thời điểm khác nhau. Chúng ta đọc hai thời điểm khác nhau đều sai, chứ nói là thì chúng ta lúc này lúc kia sai. Thế thì vậy trong một cái cảnh đó đối với lại cái cấu trúc nam thì rất là thế thì và đấy là không phải là lúc nào cũng đồng ý tất cả những tiêu chuẩn không đưa ra cái thế nào đấy rất cần một cái chẩn đoán là cái ung thư thể vú cấu trúc nam giữa các chuyên gia chứ không phải là ngay cả chính chúng ta có cái thầy khác nhau cũng chẩn đoán khác nhau chứ không phải là giữa các nhà đây là đây là một cái chẩn đoán mang cách rất là tiến lược. Donc, il y a vraiment une très mauvaise reproductibilité du diagnostic morphologique de carcinome papillaire d'architecture vésiculaire, même parmi les experts. Vậy thì cái kết quả chẩn đoán của đối với cái loại này để cả với các chuyên gia cũng là một cái rất là Alors, est-ce qu'on peut trouver de l'aide dans l'immunohistochimie ou la biologie moléculaire? Vậy thì vai trò của sinh học phân tử và hóa môn dịch là thế nào? L'immunohistochimie, il y a plein d'anticorps, tous sont bons. Vậy thì cái vai trò phải nói là tốt để giúp cho cái chẩn đoán cái loại này thì gồm có các cái kháng thể như sau. Mais, alors on va voir pourquoi mais. Là, est-ce que vous pensez que c'est du carcinome papillaire? Est-ce que les noyaux sont de type papillaire ou pas? Các bạn thấy là đây là có thể hình đúng không?
Ouais. Alors on dit, moi aussi je pense que les noyaux sont de type papillaire, on dit que l'HBM1 est positif quand c'est un carcinome papillaire. Đấy. Nếu như mà HRV mà M1 là dương tính thì là ung thư thể nhú. Đúng không? Ah, ça marche. Thì- Super. Đúng rồi. Dạ, đúng không? Rất đẹp. Deuxième cas. Thế bây Est-ce giờ que nhiều vous mà. trouvez que les noyaux sont papillaires? Có phải không? Có phải dương đúng không? Dạ. Đúng rồi, d'accord. D'accord. L'HBM1 est négatif. Nhưng mà HRV M1 là âm tính thì Est-ce que vous changez votre diagnostic? Rồi. Các bạn có thay đổi kết quả chẩn đoán của mình là dương tính đúng không? Non. Là cái gen CK19, c'est comme HBM1, ça doit être positif aussi quand c'est mal. Đấy, cái K19 thì dương tính rất là nhẹ. Nhẹ. Ce cas, est-ce que c'est bien limité, pas d'invasion? Est-ce que c'est papillaire? Non. Có phải là dương tính đúng không? Non. L'HBM1 est positif. Est-ce que vous changez votre diagnostic? Các bạn có thay đổi chẩn đoán của Monsieur mình Bill, không? vous changez votre diagnostic? Dạ. Non. Về Sẽ đi nhung Ça va. Là, ça, est-ce que vous dites carcinome papillaire? các bạn đã ai nói cái này ung thư thể nhú? Oui. Dạ. Alors, le CD56 est normalement négatif dans les carcinomes papillaires. Lần giờ cái 6 là âm tính, thì bây giờ lại dương tính để cái này thì sao? Vous changez votre diagnostic? Non. Donc, les immunos sont tous bons, Oui. mais seulement quand c'est des carcinomes papillaires typiques, et ils sont surtout bons pour écrire des articles. Mais pour gérer des dossiers au microscope, ça ne sert à rien. Đấy, vậy thì bạn phải nhắc lại một điều là riêng hóa miễn dịch thì cực kỳ tốt đối với ung thư thể nhú lợi. Thì cái đấy là điều chắc chắn. Vậy thì nếu như cái này đấy mà nó chạy tốt cho tất cả các loại, nếu mà đây dương tính nhẹ thì có giá trị, còn nếu không thì phải dựa vào cái bản HE chứ không được chạy có nghĩa gì. Nên là nếu nó tốt thì là được, không tốt thì vẫn phải dựa vào HE. Vì nhiều lần gì ạ? À rien du tout pour les carcinomes papillaires d'architecture vésiculaire. Đấy, và cũng Họ muốn giá làm trị gì? cũng không cao lắm. Dương tính nhẹ Yes. thì không nói làm gì. Còn nếu không dương tính nhẹ Âm tính thì không lại Thế thì chẳng ai không. On oublie Trường hợp thử phát này. dans les carcinomes papillaires. vậy. Vậy thì chúng ta cũng không nên quá là sử dụng nó trong cái biến thể thể nhú kinh điển thì ok, rất là tốt. Thì nhiều khi để Et trái. la biologie moléculaire pourrait être intéressante parce que BRAF, B600E, RET, PTC, ce sont des anomalies de carcinome papillaire. Mais ces anomalies, on ne les trouve pas dans les papillaires d'architecture vésiculaire, on l'a dit hier. Dans les carcinomes papillaires d'architecture vésiculaire, on trouve les anomalies RAS qu'on voit dans les tumeurs vésiculaires, dont la plupart sont bénignes. Đối với lại xem với tử sao quan trọng là khi chúng ta đã biết thì đối với lại ung thư thể nhú kinh điển thì nó biệt hóa và ghép chặt với lại chứ còn đối với ung thư thể nhú Việt Nam thì nó lại biệt hóa khác với lại phát tán với lại các cái nhóm này thì nó lại cùng với lại cái biệt hóa của cái cùng với lại cái biểu lộ của cái u lành tính Việt Nam. Thế thì vai trò On peut dire autrement, on peut dire le profil moléculaire des papillaires d'architecture vésiculaire, c'est pas du tout le même que celui des papillaires classiques, et c'est celui des tumeurs vésiculaires, donc des adénomes vésiculaires. đó. Vậy thì biểu hiện xem với biểu lộ là giống hoàn toàn cái nhóm mà có chức năng lành tính, thế thì không có giá trị rồi và nó khác hoàn toàn. Ok. Donc, ça veut dire que l'immuno-labiomol, c'est pas mal pour écrire les articles, mais ça sert à rien pour nous aider à faire des diagnostics. Vậy thì vai trò của chị em có thể thì sao? Trên y văn thì nói rất đẹp cái hay nhưng mà trong thực hành chẳng có gì.
Nghĩa là nói nghiên cứu rồi, này sách vở rồi. Còn Chẳng ai nhường. cái này thì chúng ta sẽ gặp rất khó khăn. Cái dùng đó. Voilà. Donc, leur intérêt est très limité. Moi, je dis qu'il est nul. Le diagnostic différentiel entre carcinome papillaire et tumeur vésiculaire, c'est encore un diagnostic uniquement morphologique sur l'âme HCES. Voilà. Vậy thì các cái vai trò của chị em đối với dịch thì nói chung rất là giới hạn về chẩn đoán. Cái thứ hai nữa là vai trò vẫn là dựa vào cái mặt HE để chẩn đoán, tức là cái phi kiểm. Voilà. Alors peut-être que ces immunos, cette biomole va nous servir peut-être pour prédire le pronostic un jour, ou pour prédire la réponse à différentes thérapeutiques, mais ça c'est dans le futur. Aujourd'hui non. Phải chăng thì cái này thì đôi khi là cũng có được giá trị một chút giúp cho tiên lượng hoặc là dự đoán các phương án điều trị trong tương lai. Hiện tại thì cũng chưa có vai trò gì lớn. Alors là, vous allez voir, avec Jean-Michel Poindre sur les tissus mous, ça va être complètement différent. Vous allez avoir de l'immunohistochimie, de la biologie moléculaire, jusque... Đấy, và cái số ông Quanh ấy, là ông Quanh thì chúng ta biết là chuyên gia hàng đầu mô mềm của Pháp, và đối với ông Quanh thì tất cả chỉ có sinh học phân tử và có môn dịch thôi, chứ còn HE đối với ông là vứt. Giống như cái gì đó là giống như mông kia ở trên trời. Et c'est pour ça que j'aime bien la thyroïde, parce que c'est un des seuls organes, à ma connaissance, un des seuls organes où c'est vraiment l'HES, la morphologie, qui est le support de notre diagnostic. Thì hiện tại đưa từ cơ quan, từ tổ chức thì đúng là từ trên này thì có những trên này thì chỉ dựa vào HE. Alors, on en a parlé hier, le système de scoring simplifié proposé en même temps que les NIFT. Vừa qua chúng ta đã đưa ra một cái tiêu chuẩn sàng phân kỳ đơn giản và nhanh chóng để đưa ra cái điểm của cái nhân. Donc, vous vous souvenez, 3 critères, la taille et la forme, les irrégularités membranaires, la chromatine. Vậy thì cái bảng điểm này chấm điểm dựa vào 3 đặc điểm. Thứ nhất là hình thái nhân. Thứ hai là cái cúc là cái hình đặc điểm của màng nhân. Thì nó tạo ra các cái điều kiện này là các cái đặc điểm và cái nữa là cái phân bố chromatine. Thì dựa vào 3 cái điểm đó để chấm điểm. On met un point par critère qu'on trouve suffisamment présent, un point par critère nettement présent, et 0 point par critère pas suffisant. Nếu như một cái tiêu chuẩn đạt được một cách rõ ràng chính xác thì đủ một điểm. Còn nếu như không thể hiện cái đó thì không được điểm nào. Après, on fait une addition, ça fait 0 ou 1, 0 ou 1, 0 ou 1. Vậy thì ta chấm là 1 hoặc 0. Si le total c'est 0 ou 1, c'est pas, les noyaux sont pas papillaires. Si le total c'est 2 ou 3, à ce moment-là, les noyaux sont assez papillaires pour dire carcinome papillaire, si c'est invasif, ou NIFT, si c'est pas invasif. Đấy, công thức thực hành rất là đơn giản. Nếu như ta cộng 3 cái đặc điểm này và ta chấm điểm có cái là 0 hoặc 1, 0 hoặc 1. Nếu như được 0 hoặc 1 điểm là total thì chắc chắn là loại nhân thì đủ, ta không có gì nữa. Còn nếu như bắt đầu được 2 hoặc 3 điểm thì lúc đấy nó thuộc vào cái nhóm mà hoặc là ung thư đầy đủ phi điểm rồi, hoặc là NIFT nếu như không phân giải. Et on a vu que on a vu que la différence entre un carcinome papillaire vésiculaire encapsulé... Attendez, non, la différence entre NIFT-P et une tumeur, un adénome vésiculaire, c'est pas très différent. Une NIFT-P, alors on va plus simple, en fait, on a vu qu'une NIFT-P, c'est une tumeur presque bénigne. D'accord?
Vậy thì khi đã có xem được rồi và ta xâm nhập hay không xâm nhập thì cái clip này là chúng ta biết là nó gần như thế này. Donc, si on se trompe entre NIFT-P et adénome vésiculaire, c'est pas grave. Nếu như chúng ta có xét nhầm cái clip này vào cái u thì cũng không sao, bởi vì bây giờ người ta đẩy nó gần thì đẩy hơn. Par contre, la différence entre carcinome papillaire vésiculaire encapsulé et NIFT-P, c'est l'invasion. Et ça, c'est presque bénin, et ça, c'est un vrai cancer. Donc, ce qui est important maintenant, c'est de reconnaître l'invasion. Đó, vậy thì cái quan trọng nhất là phân biệt có xâm nhập hay không, để ta cả cái nhóm nhân này nhá, thì có trên hai nhóm chính, thì nhóm này là nhiều hơn. Nếu như ta bảo ta tuyệt đối là nếu bất kỳ cái xâm nhập xuất hiện xâm nhập là cái này là thực sự ác tính và cái này thực sự là hành rất là lạ. Thế thì cái quan trọng nhất là điều đó, ta phải tìm bằng được cái tư duy xâm nhập. Voilà, donc maintenant, ce qu'on aimerait bien trouver, c'est un score simplifié pour faire le diagnostic d'invasion vasculaire et capsulaire. Et les auteurs de cet article ne nous l'ont pas proposé, donc il va falloir chercher ailleurs. Cái vấn đề là xác định có xâm nhập hay không, để biết hai cái đó. C'est la même chose. Reconnaître les noyaux papillaires, c'est souvent facile, c'est pas toujours facile, mais on s'en fiche. C'est pas important. Đấy, chúng ta cũng không được coi thường, chúng ta xin nhắc lại lần nữa là đối với nhân thể lúa, tuy rằng thì khá dễ nhưng không phải chúng ta không dễ, thực sự dễ. Parce que ce qui compte maintenant, c'est l'invasion. C'est ça qu'il faut bien savoir reconnaître maintenant. Và cuối cùng là đến thời điểm này, các bạn không quên được là tiêu chuẩn xâm nhập. Tiêu chuẩn xâm nhập là quyết định tất cả. D'accord? Alors, on va maintenant voir c'est quoi une invasion et comment appeler une tumeur invasive. Bây giờ chúng ta sẽ ghi được thế nào là xâm nhập và tiêu chuẩn xâm nhập của u như thế nào. C'est souvent facile, comme ici, une embolie caractéristique, mais ce n'est pas toujours très facile. Xâm nhập thì ai bảo là dễ, nhưng không phải lúc nào cũng dễ. Khó chứ, khó. Quan trọng nhất là dễ, nhưng không phải lúc nào cũng dễ. Đấy, đấy là vấn đề. Alors, il y a deux situations. La première, c'est la plus facile, mais c'est la plus rare. Đấy là cái điều kiện ra. Đó là chúng ta phải có được một cái đánh giá được toàn bộ. D'abord, c'est sur la macroscopie. On a parfois, mais c'est très rare, un carcinome qui est largement invasif. Et là, on fait le diagnostic dès la macroscopie. On sait que c'est du carcinome dès la macroscopie. Mais c'est rare. Chúng ta đã biết thì có hai cái nhóm chính trên macro. Nếu mà một cái loại mà nhìn cái vỡ tung rồi nó nhập ra phải thì cái này rất dễ bị hiếp các bạn. Rất đúng rồi. Thế thì cái này thì cái thời gian xâm nhập nó quá dễ dàng nữa, nhìn bắt giờ đã thấy rồi. L'autre situation, c'est les tumeurs encapsulées. Une tumeur encapsulée, ça sera soit un adénome, une tumeur bénigne, un adénome, soit, si on trouve une invasion capsulaire ou vasculaire, ça sera un carcinome. D'accord. Cái nhóm thứ hai là cái nhóm đại lên đến cực rõ. Thế thì câu chuyện đặt ra là nếu hoặc adeno hoặc là ung thư nếu có xâm nhập, hoặc là lít hoặc là cái loại kia, đấy, thì đánh giá cái nhóm này. Et ça, c'est un problème fréquent. Và chúng ta luôn luôn đặt cái vấn đề này. Alors, des images de carcinomes largement invasifs. Où le diagnostic de cancer, on le fait dès la macroscopie. Ici, c'est un carcinome papillaire qui envahit tout le lobe.
Là, c'est un carcinome anaplasique avec un peu de carcinome papillaire ici. Là, c'est un carcinome médulaire de la thyroïde. Et ça, c'est un carcinome peu différencié. Alors, bien sûr, à la macroscopie, on ne peut pas faire la différence entre ces tumeurs, mais on sait que c'est des cancers. Thì chúng ta thấy là ung thư, còn thì phân biệt được các kíp thì lại thì không gì là chỉ là gì là gì cả. Nhưng mà anh cái này lại sẽ như thế này để đi tê tí. Các đưa qua sơ ca. Cái nhổ đấy này. Ở đây á, sơ ca, đi mà con đi ra bờ sơ ca, bất cứ tờ, protein calcium và Tê. cái CT under thoát thuốc hút comment Ah, le T sur la macro. La taille de la tumeur, on la mesure sur la macroscopie. Si la tumeur est petite et tient sur une lame, on la mesure sur la lame. C'est ça la question? Hôm qua thì bà ấy nói là bây giờ kể cả ung thư thể kém nhiều hóa cũng phải đo theo kích thước chứ không ngày xưa nữa, có thể anaplasic. Cái gì đấy nó không nhỏ. Cái tê này nó gọi tê. Oui, le T, on le mesure comme ça. Tức là muốn tính tê ở đây, cái ý là muốn tính tê ở đây. Ah oui, J'ai compris. Est-ce que T c'est la plus grosse tumeur ou est-ce que c'est de là à là? C'est de là à là. Parce que c'est plein d'embolies, c'est la même tumeur. C'est pas différentes tumeurs, c'est la même tumeur. It is the same tumor. Not different tumors in the same thyroid. Si. Par contre, là, ça c'est probablement la même tumeur. Par contre, parfois vous avez plusieurs tumeurs différentes. C'est toujours des carcinomes papillaires qui sont différents. Les autres tumeurs en général c'est la même. Plusieurs carcinomes papillaires différents, à ce moment-là, vous mesurez le plus gros et vous mettez T, quelque chose, et M après. Mais on peut en parler si vous voulez, ça c'est le topo des généralités sur l'utilisation de la TNM, si vous voulez, ça je peux vous en parler. Il y a plein de règles comme ça. Donc quand il y a plusieurs tumeurs différentes, là c'est la même tumeur. Et si ce sont des tumeurs différentes, il faut mesurer la plus grosse tumeur, et après on met petit m, en multifocal. Des nodules tumorosatellites, ça à ce moment-là c'est l'extension de la tumeur. Moi je mets tout en même temps, c'est la même tumeur.